big letters there. I'm gonna get some medicines to the pharmacy for you, okay? And they're gonna call you back and they have to do what's called a swab. It's like a Q-tip and they go on your throat. But it takes 2 seconds, okay? 2 seconds. Just go 1,000, 2,000, done. Okay? But it might make you go like, don't throw up on them, okay? Don't throw up on them. So I'm gonna get you some antibiotics, okay, buddy? Alright. Okay, Mom, you can have a seat back out and we'll hopefully get. Đây cả nhà, đây là phòng cấp cứu ở Mỹ đây cả nhà. Hôm nay Khang bị sốt cho nên đi cấp cứu đây. ER. Đây phòng cấp cứu rất là sạch sẽ các bạn. ER stands for emergency room. Đây là cái chỗ mà chúng ta vô để chúng ta ghi tên và họ sẽ đưa mình vô trong phòng đây. Còn những cái phòng của họ là ở đây đây. Họ làm kính bít bùng hết, mình không thấy đâu. Đằng kia thì bảo vệ đang ngồi. Các bạn thấy không? Phòng cấp cứu ở Mỹ rất là sạch sẽ, không một hạt bụi luôn á. Khang này, Khang hôm nay bị sốt lên đến 104 độ cả nhà. Còn những cái phòng nhỏ này là chúng ta vô khám trực tiếp đây. Rồi phòng bự kia, cái cửa bự kia là cái cửa mà họ đưa chúng ta lên trên những cái phòng bệnh. Lão kia cũng đang đi cấp cứu rồi cả nhà. Thì vô cấp cứu này thì thường thì chúng ta phải ngồi đợi nếu như mà chúng ta không có bị nặng. Còn nếu như mà bị nặng ấy, thì họ sẽ đưa mình vô thẳng ngay lập tức luôn. Để tivi đây cho mình coi đây cả nhà. Thì những cái cửa này là chúng ta không được vô, phải có đồ scan thì chúng ta mới được vô nha. Hoặc là người ta mở cửa cho mình thì mình mới được vô. Thường mà đi cấp cứu này mà nếu như mà chúng ta không có bảo hiểm thì rất là đắt cả nhà. Đi một lần là khoảng 5-6 ngàn là easy luôn. Còn nếu có bảo hiểm thì sẽ đỡ hơn. Ở cái cửa đó, chúng ta không được vô, phải có cái thẻ scan thì chúng ta mới được vô. Những người làm việc ở đây mới được vô, thì họ mở cửa cho mình mới được vô trong mọi người. Như cả nhà thấy không? Nó rất là sạch sẽ, sàn nhà không có một miếng bụi nữa nè. Ở bên ngoài là cái chạy xe, cái vòng cung để cho xe cấp cứu họ chạy lên luôn cả nhà. Thì cấp cứu ở đây thì hôm nay không có bận. Em đang mệt ở đây, em sốt tới 104 độ, 105 độ cho nên phải đi cấp cứu nè. Em trai. Chỗ cấp cứu hay nó còn gọi là ER nha cả nhà, Emergency Room. How much reviews do you get on your YouTube channel? I don't know. Thì chỗ mà đi cấp cứu thì họ sẽ gọi tắt là ER, chữ E hay chữ R đó mọi người. ER là viết tắt của Emergency Room á. Thì ở Mỹ thì khi mà chúng ta bị cái gì thì chúng ta chỉ cần gọi 911 thôi, thì xe cấp cứu, cứu hỏa và cảnh sát họ sẽ chạy lại nhà chúng ta. Ai ở gần nhất thì họ sẽ chạy lại. Thì cảnh sát họ cũng biết cấp cứu nữa các bạn. Nó có tivi cho chúng ta ngồi coi. Thì bây giờ lúc nãy thì đã gặp bác sĩ rồi, bây giờ đang ngồi đợi là bác sĩ cho thuốc. Bác sĩ đã đo nhiệt độ xong rồi, bây giờ cho tôi uống thuốc thôi. Các nhà thấy không? Phòng cấp cứu rất là đơn giản và nhìn đơn giản vậy thôi, chứ đằng sau bức tường này là đầy đủ tiện nghi hết mọi người. Đằng sau bức tường này là tất cả những máy móc tối tân nằm sau bức tường này hết nè. Mình ngồi đây mình không thấy đâu. Thì trong phòng cấp cứu lúc nào cũng có bảo vệ trực, ngồi trực đó 24/7 hết cả nhà. Thì họ có hai cái màn hình ở đó là coi camera bên ngoài, và những bảo vệ ngồi ở phòng ER thì giống như một cảnh sát cả nhà. Họ được mang súng tất cả hết để tránh tình trạng mà có người bạo loạn cả nhà.
Còn ở đây là thường phải có 2 người trực, nhưng mà ngày hôm nay có 1 người trực thôi, có một cô đó ngồi đó trực thôi. Thì hôm nay không có bận lắm. Hôm nay sức khỏe mọi người đều tốt hết, cho nên không ai vào trong đây cả. Còn bên ngoài kia kìa, các bạn thấy cái đồ thấy gió. Room right there, but the floor is still wet. That way you can watch TV. But anyway, right now I'm going to swab your throat. It's gonna be uncomfortable, but I want you to open your mouth and say ah. Okay, give me a second. I'm not ready yet. Dang, he's ready. Alright, and you are his dad? Yes. Okay. Are you doing? Yeah, for him. Don't include me, okay? Alright, bud. You got this. You're doing very good today. Yes, very good. So what kind of test? Just a test for the strep throat. Okay. Yeah, to make sure. And I heard brother has, or sibling has a strep throat too. Mhm. Open your mouth, say ah. Big, say out to the ah. À, cha. Oh yeah, it's ready. Giờ họ sẽ thử cái đường họng của Khang. Alright. Cha. Look up, look up. Yeah. Ah. Yeah. Good job. Good job, boy. High five. Good Alright. job. Okay, so what's the room? Họ mới lấy chất nhầy trong họng để thử cả nhà. Tại vì Khang đang bị cái triệu chứng gọi là giống như là viêm họng á. Quay here Khang. Ha, ngồi đây. Thì họ sẽ thử lại một lần nữa để chắc chắn là đúng bệnh thì họ sẽ cho thuốc cả nhà. Lúc nãy đang quay nói cái vụ bên ngoài đó. Các bạn thấy cái đồ mà dài dài nào giống như con diều á, là để cho chúng ta biết là cái độ gió. Tại vì trước đây là cái trực thăng sẽ đậu ngay đây nè, ở cái chỗ ngoài đó, hàng rào chỗ đó đó các bạn, là trực thăng họ sẽ đậu ngay đó. Trực thăng để chở những cái bệnh nhân ở xa lại á, mà cần cấp cứu nhanh á, thì họ sẽ bay, họ đậu ngay đó cả nhà. Thì hầu như là mấy bệnh viện nào cũng có trực thăng cả, để chở những bệnh nhân ở xa cần trợ giúp nhanh á, xe không đến kịp á, thì họ sẽ đưa trực thăng để đi. Nhưng mà nếu mà trực thăng này đi là tốn tiền hơi bị bộn đó nha cả nhà.